Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một chiếc đồng hồ đo đa năng cực kỳ phổ biến và giá rẻ, Vinasemi DT-9205A. Đây là trợ thủ không thể thiếu với anh em kỹ thuật và người học điện tử. Đồng hồ có thể đo điện áp DC và AC. Đo tụ điện. Đo dòng điện DC và AC. Kiểm tra diode và thông mạch. Đo transistor. Đo điện trở.